Hello anh em, chào mừng anh em trở lại với kênh Kênh Tiêu Dùng. Hôm nay Thành sẽ trên tay một cái máy cắt sắt của DeWalt, đó là máy D28720. Cái máy này được một số anh em bữa trước đề nghị là review, cho nên hôm nay Thành sẽ trên tay nó. Đây là một cái máy rất là tốt và cái máy này bảo hành chính hãng 3 năm, cho nên là nó sẽ rất là đáng giá để anh em quan tâm nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi chi tiết xem cái máy này có gì. Khi anh em mua cái máy này về, mở cái hộp ra thì chúng ta sẽ có một cái thân máy như vậy. Trên thân máy này thì đã lắp sẵn lưỡi, và ở bên hông của nó sẽ có một cái clê như thế này nha, để mà chúng ta vặn những cái con ốc ở trên máy. Và đi kèm nó sẽ có thêm phiếu bảo hành cũng như là sách hướng dẫn sử dụng có tiếng Việt ở trong, cho nên anh em nhớ đọc kỹ nha. Đây là một con máy chính hãng của DeWalt, và DeWalt là một hãng của Mỹ, cho nên là chất lượng rất là tốt. Hãng DeWalt thì được các anh em ở trên thế giới đánh giá rất là cao nha anh em, một trong những hãng top của Mỹ. Khi mua máy anh em sẽ được hưởng chương trình khuyến mãi 3 năm chính hãng, và anh em nhớ kiểm tra tem chống hàng giả trên thân máy, có cái nơi cào số series để kích hoạt bảo hành. Và hãy nhớ mua những địa chỉ uy tín, ví dụ như Kênh Tiêu Dùng chẳng hạn, để tránh không mua phải hàng giả hàng nhái, cũng như là được hưởng đầy đủ chính sách bảo hành của hãng. Về thiết kế thì anh em có thể thấy về màu sắc, màu vàng và màu đen rất là đẹp, chính là màu đặc trưng của DeWalt. Và ở mặt trước này thì anh em có thể thấy cái máng này được làm bằng thép rất là chắc chắn. Đế cũng làm bằng thép luôn. Ở ngay đây anh em sẽ thấy có một cái miếng để mà chắn cái mạc sắt bay ra. Đó. Lưỡi thì đã được lắp sẵn ở đây. Anh em muốn thay lưỡi thì anh em vặn cái con dít này ra, và anh em có thể thay lưỡi một cách dễ dàng. Ở phía qua bên đây anh em sẽ nhìn thấy nó có một sợi dây xích. Sợi dây xích này thì để cố định, lúc nào anh em cần di chuyển thì anh em móc cái sợi xích này vô và anh em xách nó lên. Máy thì nặng đâu đó khoảng tầm 18 kg. Lúc mà sử dụng thì chúng ta mở cái dây xích này ra. Khi chúng ta thả ra thì máy nó sẽ tự bật lên, bởi vì ở ngay trục của nó có một cái lò xo. Về cơ cấu của máy thì anh em sẽ nhìn thấy cái tay cầm ở đây chúng ta sẽ có một cái cò nhấn ngay phía dưới này, và ở trên đây sẽ có một cái nút khóa cò. Đó. Xuống đây thì anh em sẽ thấy chúng ta sẽ có một cái khối động cơ. Đây là khối động cơ chổi than, và anh em có thể dễ dàng thay cái than của nó bằng cách là anh em mở cái phần màu đen ở hai bên hông của cái khối động cơ này ra để anh em thay than rất là dễ dàng. Ngay dưới góc của máy thì anh em sẽ nhìn thấy một cái chốt khóa trục. Khi mà anh em muốn thay lưỡi thì anh em sẽ đè cái chốt khóa trục này vào. Đó. Cái bàn kẹp của máy thì được thiết kế thông minh, có cái phần mở nhanh để anh em có thể thao tác rất là nhanh nhé. Anh em có thể mở cái chốt này ra để anh em kéo cái thanh lui, rồi anh em bỏ miếng sắt vô, anh em lật cái miếng này lại, anh em đẩy vô. Cái cần vặn cũng được thiết kế rất là dễ cầm nha anh em, cầm xoay khá là dễ. Cái bên cái trục anh em sẽ nhìn thấy có một con vít này nó sẽ điều chỉnh cái độ xuống tối đa của lưỡi cắt. Máy này có thể giúp cho anh em cưa theo các góc khác nhau, và nếu như anh em muốn cưa góc thì anh em sẽ nới cái con vít ở đây ra ha. Tối đa thì lên tới 45 độ anh em. Máy này có công suất 2200W, sử dụng điện 220V. Tốc độ không tải của máy là 3800 vòng trên 1 phút, và máy xài đĩa 355mm. Về khả năng cắt tối đa của máy thì anh em có thể tham khảo bản này. Nó có đầy đủ các góc cắt cũng như là các hình dạng sắt để anh em tham khảo. Còn bây giờ Thành sẽ đem cái máy này đi cắt thử xem nó có êm không nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ cắt góc 30 độ ha. Đây là thành phẩm của chúng ta, thì anh em có thể thấy là khi cắt ra thì nó vẫn có ba dê nhất định nha. Nhưng mà cái góc cắt thì nó cũng khá là chính xác ha. Đây anh em nhìn nè, nó không có bị loe ra ở phía dưới ha. Và máy chạy cũng khá là êm.
Nếu như anh em muốn xem chi tiết hơn về cái máy này, về cả giá lẫn thông số kỹ thuật, thì anh em hãy bấm vào cái đường link ở dưới mô tả, sẽ dẫn qua trang web kết nối tiêu dùng.vn. Ở đây sẽ có đầy đủ hết tất cả thông tin mà anh em cần ha. Mua hàng ở kết nối tiêu dùng thì 100% là hàng chính hãng, bồi thường 1 tỷ nếu là hàng giả, hàng nhái. Kết nối tiêu dùng ship hàng toàn quốc, ship tận nhà cho anh em luôn. Ở thành phố Hồ Chí Minh thì chỉ 1 tới 2 giờ đồng hồ, ở tỉnh thì khoảng vài ngày là anh em nhận được hàng. Nếu có bất kỳ thắc mắc gì, anh em có thể để lại phần nhận xét hoặc là inbox vào fanpage của Kết nối tiêu dùng, cũng như có thể gọi vào hotline để được tư vấn cụ thể. Cảm ơn anh em đã xem hết clip này, và nếu như thấy thích thì hãy cho một like. Nếu như chưa đăng ký thì anh em hãy bấm vào nút đăng ký để có thể xem nhiều hơn nữa những clip của Kết nối tiêu dùng, cập nhật kiến thức về máy móc, cũng như là ủng hộ cho ekip làm thêm những clip trong tương lai ha. Rồi, cuối cùng xin chào và hẹn gặp lại trong những clip sau.